Tiếp theo thì đầu tiên chiều nay chúng ta sẽ coi về vấn đề u não ở trẻ em. C'est une pathologie très fréquente. Một lý rất thường gặp. Les tumeurs cérébrales sont les tumeurs solides les plus fréquentes de l'enfant. U não là cái khối u nặng và thường gặp nhất ở trẻ em. L'imagerie joue un rôle important pour le diagnostic et la prise en charge des tumeurs cérébrales de l'enfant. Cho nên là rất quan trọng trong vấn đề chẩn đoán và xử trí u não ở trẻ em. L'idéal c'est de pouvoir faire une IRM. Lý tưởng là chúng ta sẽ làm cái tuần từ. On n'a pas d'IRM, on fait un scanner pour les situations d'urgence. Nếu trong giờ cấp cứu hoặc không thể thì chúng ta làm cái CT. Si on fait une IRM, c'est bien de faire plusieurs séquences, notamment la diffusion, la spectroscopie. Khi mà chúng ta làm một tuần từ thì chúng ta sẽ làm chuỗi xung, trong đó đặc biệt là cái chuỗi xung diffusion, và nếu được chúng ta làm cái spectro. Les tumeurs cérébrales, il y a une classification de l'Organisation mondiale de la santé de 2016. Theo u não thì phân loại theo của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2016. Les tumeurs sont classées par des types histologiques. Khối u thì có thể được phân loại theo cái mô học, đó là loại gì? En fonction du type cellulaire, notamment les astrocytomes, les épandymoses, les méduloblastomes, etc. Ví dụ như astrocytome, épandymose, méduloblastome. Et maintenant, la classification elle est un peu plus compliquée parce qu'il regarde des analyses moléculaires, des analyses génétiques. Il trouve des sous-groupes. Par exemple, dans les méduloblastomes, il y a 4 sous-groupes différents. Cái phân loại bây giờ nó sẽ phức tạp hơn, là người ta dựa vào cái cấu trúc phân tử, hoặc là người ta dựa vào cái gen là có cái tính chất đột biến hay không, thì người ta sẽ phân loại theo những cái số group. Ví dụ như cái medulloblastome nó sẽ là 4 cái subgroup của nó. C'est la même histologie, mais avec les nouveaux marqueurs. Ça permet de savoir si la tumeur est sensible à la chimiothérapie ou pas, par exemple. Đó, về mô học thì nó cùng là tế bào, nhưng mà về những cái mặt cơ sinh học của nó thì cái mặt cơ nó nói lên là cái u này nó có nhạy biến hóa hoặc sạc hay không. Alors on va essayer de faire un diagnostic avec les images, d'orienter un peu vers certains types histologiques, c'est pas toujours facile. Nhưng mà chẩn đoán một cái u mà hướng về nó là một cái loại u tế bào nào thì không phải lúc nào cũng dễ. Donc, les types histologiques dépendent de l'âge. On n'a pas les mêmes tumeurs chez le petit, chez le grand enfant. Đầu tiên là cái tuổi, cái đứa này là đứa nó bao nhiêu tuổi, lớn hay bé. Il y a certaines tumeurs qui sont favorisées par des maladies génétiques, comme la neurofibromatose type 1, le Bourdeville. Một số khối u thì có thể mang tính chất gia đình, ví dụ như khối u nó nằm trong cái bối cảnh đứa nhỏ bị NF1 là neurofibromatosis type 1, hoặc là cái một đôi vi. La localisation est très importante, on n'aura pas les mêmes tumeurs selon la localisation dans la tête. Và khi mà chuẩn bị cái giải phẫu của khối u rất quan trọng. On regardera l'aspect de lésion au scanner sur la séquence conventionnelle d'IRM. Và cái hình thái của nó khối u như thế nào trên cộng hưởng từ hoặc là trên CT. On cherchera des signes de dissémination tumorale lorsque les tumeurs sont malignes. Parfois il y a des métastases dentées sur les méninges, au niveau de la colonne autour de la moelle. Và chúng ta phải tìm những cái dấu hiệu lan tỏa khối u. Nếu một khối u ác tính thì nó có thể do di căn vào não hoặc là di căn trong đầu ống sống. Từ đó cái slide trước các anh chị để ý là trong cái slide là khi mà u não ở con nít làm cộng hưởng từ là phải chụp toàn bộ cuộc sống từ trên xuống dưới T1 sau zero để tìm những di căn trong ống sống của mình, di căn trên đường bị hay không. En IRM, les séquences de diffusion sont très utiles pour faire la différence entre tumeurs bénignes et tumeurs malignes. Trên cộng hưởng từ thì cái chuỗi xung có khá rất quan trọng để phân biệt được một khối u lành tính hay ác tính. Dans les tumeurs malignes comme les méduloblastomes, l'ADC est souvent diminué. Trong những khối u ác tính, ví dụ như medulloblastome thì cái ADC thì luôn đa phần là nó sẽ giảm. En spectroscopie, parfois on aura des pics spécifiques dans certaines tumeurs, le pic de taurine dans les méduloblastomes par exemple. Đối với cái spectro thì trong một số u đặc biệt, ví dụ như cái medulloblastome thì nó có cái pic của taurine nó tăng cao. Et la perfusion peut aussi avoir un intérêt. Cette fois-ci, on ne regarde pas les cartographies de CBV, on va regarder l'aspect des courbes de perfusion. Đối với cái túi máu thì chúng ta không coi cái CBV và chúng ta coi cái đường biểu diễn bắc quốc của nó. En fonction de la localisation, on n'a pas les mêmes tumeurs. Theo vị trí thì tùy vị trí giải phẫu nó sẽ có những loại u khác nhau.
Les tumeurs les plus fréquentes chez l'enfant, c'est dans la fosse postérieure. Cái u thường gặp nhất ở trẻ em là u ở hố sau. C'est pas comme chez l'adulte. Chez l'adulte, on a surtout des tumeurs sous-stentorielles des hémisphères cérébraux. Chez l'enfant, on a surtout des tumeurs de la fosse postérieure. Khác với người lớn thì đa phần u người lớn ở u ở trên là có u bán cầu đại não, còn u ở con nít là u có tiểu não. Donc dans la fosse, il y a 4 types principaux, les épendymomes, les astrocytomes, les méduloblastomes. Trong đối với hố sau thì có những cái loại chính này: ependymome, astrocytome và medulloblastome. Les gliomes du tronc cérébral. Và thêm cái nữa là gliome của thân não. Dans la région séllaire et supraséllaire, on n'a pas d'adénome avant la puberté. Par contre, on a souvent des craniopharyngiomes. Đối với cái vùng trên kia thì chúng ta không có cái adenome ở cái tuổi trước dậy thì, còn ngược lại ở con nít thì sẽ có cái u sọ hầu craniopharyngeal. Chez l'enfant, les tumeurs extra-axiales, les méningiomes, les adénomes de l'hypophyse, les neurones de l'acoustique, c'est assez rare. Đối với trẻ em thì những khu ngoài trục, ví dụ những cái meningioma, những cái adenome cứ nghe hoặc là những cái glioma của thần kinh tỳ thì hiếm gặp. Dans la fosse postérieure, au niveau du tronc cérébral, ce sont des gliomes, toujours. Đối với hố sau, nếu mà tổn thương xuất phát từ cái thân não thì luôn luôn đó là cái glioma. Habituellement, le pronostic est très mauvais. Il y a certaines formes où le pronostic est meilleur. J'en parlerai. Nhìn chung thì cái tiên lượng của glioma này rất là xấu, nhưng mà trong một số trường hợp thì tiên lượng có thể là tốt hơn. Dans le quatrième ventricule, c'est surtout l'épendymome et le méduloblastome. Nếu là ở não thứ tư thì nó là ependymome hoặc medulloblastome. Méduloblastome, c'est une tumeur maligne. L'épendymome, c'est souvent malin. Đối với cái này thì cái medulloblastome nó là ác tính, còn cái ependymome thì đa số là lành tính. Dans le cervelet, il y a une tumeur bénigne, c'est l'astrocytome pilocytique. Đối với tiểu não thì có u lành tính là astrocytome pilocytic. Typiquement, il y a un nodule charnu qui prend le contraste et un kyste. Điển hình của nó là có một cái nốt vô đặc có tổn thương phải và một cái nang. Si on enlève complètement, l'enfant est guéri. Nếu mà điều trị mổ hết thì đứa nhỏ sẽ được hồi phục, coi như đứa nhỏ điều trị được hết. On verra que radiologiquement, souvent c'est atypique. Il n'y a pas l'aspect habituel du nodule et du kyste. Thông thường thì đa phần nó lại là cái dạng không định hình, không phải là luôn luôn chúng ta thấy được một cái nang và một cái nốt có tổn thương phải. Les autres tumeurs, c'est malin, médulo, épendymome, ATRT, c'est atypical teratoid rhabdoid tumeur. Và những u ác tính khác có thể là medulloblastome, ependymome hoặc là atypic teratoid. Au niveau des nerfs crâniens, les tumeurs sont rares, sauf en dehors des neurofibromatomes, dans une style 2, dans des neurones de l'acoustique. Đối với những cái u của sợi thần kinh thì hiếm, có thể chúng ta gặp những cái sondome gặp trong trường là sondome của acoustic của cái dây số 8 trong trường hợp NF2. Des hémisphères cérébraux, les tumeurs sont plus rares que dans la fosse. Và đối với u của bán cầu đại não thì hiếm hơn so với u của sau. Il y a les grosses lésions et les petites lésions. Có hai nhóm là nhóm u tổn thương lớn và nhóm là tổn thương nhỏ. Il y a des petites lésions qui donnent des épilepsies, les dynecs, les gangliogliomes. Cái nhóm tổn thương nhỏ thì cái nhóm này nó sẽ gây ra là động kinh, có thể là DNS hoặc là glioma. C'est surtout des enfants à peu près 8 ou 10 ans. Thường những đứa này nè khoảng 8-10 tuổi, 8 đến 10 tuổi. Sinon, il y a les grosses lésions qu'on voit plutôt chez le petit enfant. Donc, il y a les tumeurs très agressives, les PNET, c'est des tumeurs très malignes, les ATRT. Và những cái khối u lớn này thì thường gặp ở những đứa nhỏ, và những khối này rất là ác tính, ví dụ như PNET, nó là một khối u mà rất là lớn và ác tính ở những đứa trẻ nhỏ. Alors, des épendymomes, des astrocytomes, comme dans la fosse postérieure. Hoặc là những cái ependymome hoặc astrocytome giống như ở hố sau. Dans les ventricules, il y a un certain nombre de tumeurs qu'on peut avoir. Trong não thấp thì có một số là u chúng ta sẽ xem. C'est surtout les papillomes, les carcinomes des plexus choroïdes. Đặc biệt là papillome hoặc là papillome của carcinome của đám nốt mạch màng. On fabriquait du liquide cellulaire rachidien, il y aura souvent une céphalie. Vì những cái khối u này nó tạo ra dịch não tủy, đa số đứa nhỏ nó bị một cái não kiểu này nè. Les méningiomes sont rares, mais on peut avoir des méningiomes intraventriculaires chez l'enfant. Meningiome thì hiếm mà đôi khi có thể chúng ta thấy được những cái meningiome ở trong não thấp. Dans la sclérose tubereuse du Bournonville, on a une seule sorte de tumeur, c'est l'astrocytome à cellules géantes. Trong cái cuộc đời bi nó là cái bệnh lý sơ cũ gì sang ta nói rồi, thì nó có một cái đặc biệt là astrocytome, tế bào đại bào nằm dưới đồng mô, sắp để phân mô
giant cell astrocytome. Dans la région supracéllaire, c'est surtout les crânio-pharyngiomes. Đối với cái tổn thương ở vùng trên lều thì đa phần đó, xin lỗi, ở vùng trên im thì đa phần đó là craniopharyngeal. Des tumeurs hétérogènes avec des kystes, des calcifications, des parties charnues qui prennent le contraste. Đó là một cái khối u rất là không đồng nhất, nó có gồm thành phần nang, thành phần đóng vôi và thành phần mô tạng các thuốc tương phản. Sont révélés donc par des céphalées, une hémianopsie bitemporale, un retard de croissance. Nó gây ra những cái nhức đầu, gây ra những cái bán manh thái dương, hoặc là gây ra cái chậm phát triển nhờ dây thị chậm. Les tumeurs fréquentes, c'est les astrocytomes, les gliomes hypothalamiques ou chiasmatiques. Có thể gặp những cái astrocytome ở vùng hạt đồi hoặc những cái gliom của cái da khoa thịt. Rarement, on a les germinaux qui donnent des diabètes insipide. Đôi khi chúng ta có thể thấy những cái u germinal không điển hình, gây đái tháo nhẹ. Alors au scanner, on va s'orienter en fonction de l'aspect radiologique. Trên CT thì tùy theo cái đặc tính của nó, chúng ta sẽ hướng tới cái tổn thương tên đó là cái gì. Dans la fosse postérieure, les lésions sont spontanément hyperdenses, c'est surtout les méduloblastomes, les tumeurs malignes, les PNET. Nếu mà u hố sâu mà nó tăng đột ngột từ phát trên CT thì đa phần đó là cái medulloblastoma hoặc cái PNET. Quand on a une tumeur du cervelet, on ne sait pas ce que c'est, et qu'elle est spontanément hyperdense au scanner, c'est souvent un méduloblastome, si ce n'est pas du sang. Và do đó nếu một cái u ở hố sâu, ở con nít ở trong bán cầu tuyệt não và chúng ta thấy nó tăng đột ngột từ phát trên CT thì chúng ta hướng nó là một cái medulloblastoma. Les kystes colloïdes dans le troisième ventricule, les kystes de crânio-pharyngéaux peuvent être spontanément hyperdenses. Một số ví dụ như những cái piscolis, những cái nang nhầy ở trong lòng não ban tăng đột ngột, hoặc là một số là craniopharyngeal nó đóng môi trong đó thì cũng tăng đột ngột. Certaines tumeurs peuvent se calcifier, les crânio-pharyngéaux surtout. Những cái khu đóng môi thì đặc biệt là cái craniopharyngeal, Ganglioma. ganglioma. Le tératome, on parle des grosses calcifications. Le tératome, c'est des tumeurs hétérogènes avec de la graisse et calcification. Và cái teratome thì đối với teratome nó cũng là một cái khu rất là lớn và nó không đồng nhất, nó có mỡ, có vôi, có nang thịt ở trong đó. Dans les épendymomes, on parle des petites calcifications. Trong cái ependymome thì nó có thể có những cái nốt đóng môi nhỏ, Les tumeurs avec des composantes kystiques, hoặc là cái khối u có thành phần nang, les astrocytomes pilocytiques, astrocytome pilocytic, crânio-pharyngéome. u sọ hầu. Les épendymomes sustentoriels, souvent ils sont gros avec il y a une partie kystique. Những cái ependymome ở trên lều mà khối lớn thì có thể có thành phần nang ở trong đó. Il y a des tumeurs qui peuvent saigner, Và khối u có thể xuất huyết bên trong. et surtout les astrocytomes pilocytiques du cervelet, ça peut saigner. Và đặc biệt là cái astrocytome pilocytic ở tiểu não thì nó có khả năng là xuất huyết bên trong đó. Dans les épendymomes, il y a souvent des petits remènements hémorragiques, mais ce n'est pas des grosses hémorragies. Ependymome có thể mà thường ependymome nó không có xuất huyết nhiều trong đó. Donc là, par exemple, c'est un épendymome, il y a des petites calcifications. Ví dụ đây là một cái ependymome, chúng ta thấy nốt đóng môi ở trong đó này. Là, c'est une tumeur du quatrième ventricule qui est spontanément hyperdense, qui prend le contraste. C'est un méduloblastome spontanément hyperdense. Đây là một cái medulloblastoma thì nó là tăng đột ngột phát và có kích thước bản mặt. Ça, c'est un astrocytopilocytique avec une partie hémorragique, donc un kyste, une partie charnue qu'on ne voit pas bien avant injection, et là il y a une hémorragie. Ví dụ đây là một cái astrocytome pilocytic, đây là phần nang có xuất huyết trong đó, và đây là có một cái thành phần mô đặc ở đây chúng ta thấy không rõ trước chi tiết của tương phản. Ça, c'est un gliome infiltrant du pont cérébral avec un élargissement du pont cérébral. Ici, il y a hypodance, la densité est variable. Và đây là một cái gliom của thân não dạng xâm nhiễm lan tỏa, nó làm phình to cái thân não ra và nó giảm độ, thì cái đập độ của cái gliom thân não này rất là thay đổi. Là, c'est une tumeur supracéllaire avec un kyste, des calcifications, c'est un crânio-pharyngéome. Đây là một cái tổn thương nằm ở trên tim, nó có dạng có nang và có thành phần đóng môi thì nó là một cái u sọ hầu craniopharyngeal. Des tumeurs des hémisphères cérébraux avec des calcifications et des kystes. Ils sont des épendymomes, les deux. Đó là một cái u lớn ở trên trong bán cầu đại não, nó tăng đột ngột và nó có đóng môi, nó có dạng nang thì đó là một cái ependymome trong cái u não ở tầng trên lều. Dans la fosse postérieure, les épendymomes sont dans le quatrième ventricule. Dans le sustentoriel, ils sont souvent à cheval dans le ventricule et dans le parenchyme, même que dans le parenchyme.
franchi ça. Và đối với ependymo ở tầng dưới lều á, thì sẽ nằm trong não thứ tư, còn cái ependymo ở tầng trên lều á, thì sẽ nằm ở trong vô não sát cái não thất. Ce sont des ganglioglios qui peuvent se calcifier. Đó là cái ganglion nó có thể phôi. On a des signes de métastase ménagée, les tumeurs du quatrième ventricule. Il y a des prises de contraste ici, d'électroménage. Dans le crâne, autour de la moelle, vous voyez, autour de la queue tumale, c'est du T-Algados. Và đây là dấu hiệu của một cái di căn của dịch não tủy, thay vì não tủy, một khối u nằm ở trong não thứ tư đây, và chúng ta thấy tổn thương bắt thuốc tương phản ở cái màng nhện lan tỏa, và cũng từ có thể bao quanh cái tủy và xuống tới trong cái lồng ống sống này, thì đó là cái dấu hiệu di căn của cái khối u trong đường dịch não tủy. On fait une IRM cérébrale pour une tumeur de l'enfant. Il faut aussi faire toute la colonne anti-Algado pour chercher des métastases. Do đó, đối với khối u não ở trẻ em khi làm cộng hưởng từ, thì sau đó chúng ta phải làm toàn bộ cái tủy từ trên xuống dưới, cái T1 sau khi chích Gado. Là c'est un tératome, il y a de la graisse, des calcifications. Đó là một cái khối teratome có mỡ hoặc có đóng vôi. Alors la diffusion, ça a un intérêt important. Cái chuỗi xung kích tán thì nó rất là quan trọng. Il faut essayer de faire une diffusion avec des cartographes d'ADC pour toutes les tumeurs de l'enfant. Tất cả khối u ở não ở trẻ em đều phải làm cái tưới máu và cái bản đồ ADC. C'est pas très long, ça dure 1 minute. Phải làm cái khuếch tán và bản đồ ABC, nó vài phút thôi. La plupart des tumeurs malignes ont un ADC diminué. Đa phần những khối u ác tính thì ADC nó giảm. Les glioblastome, peut-être la TRP, tout ça, c'est l'ADC est diminué. Tất cả những cái nhóm này ADC giảm. Bon, mais parfois il y a des causes d'erreur, parfois il n'est pas diminué dans certaines tumeurs malignes, parfois l'inverse est diminué dans certaines tumeurs bénignes, mais c'est vraiment rare. Tuy nhiên, đôi khi có sự lầm lẫn một vài trường hợp u ác tính như ADC không giảm, mà ngược lại một vài trường hợp là u lành tính nhưng mà ADC lại giảm nhưng không nhiều. Ça sert pas à grand chose. Dans les tracking de fibres, ça se fait pas trop. Đây là cái DTI. Alors, la perfusion, c'est pas comme chez l'adulte. On ne cherche pas les mêmes renseignements que chez l'adulte. Đối với cái perfusion là cái tưới máu thì khác với ở người lớn. Ở người lớn thì chúng ta tìm cái CPV, và cái u ở con nít thì chúng ta không đi tìm cái CPV. Dans les tumeurs cérébrales de l'adulte, lorsque le CPV est augmenté, habituellement c'est une tumeur maligne. Ở người lớn nếu mà cái CPV tăng thì đó là u ác tính. Chez l'enfant, ça marche pas. Cái điều này không đúng đối với u não ở con nít. Il y a des tumeurs bénignes qui sont hypervasculaires, comme les astroscopies cycliques, c'est hypervasculaire, le CPV est augmenté. Đó, có những cái u lành tính, ví dụ astrocytic nó là u lành tính, nhưng mà cái u này nó được tưới máu rất là nhiều, do đó cái CPV nó tăng, nhưng mà bản thân nó là lành tính. Certaines tumeurs malignes où le CPV n'est pas augmenté. Và một số cái u ác tính cái CPV lại không tăng. Ce qu'on va regarder, c'est pas tellement les cartographies de CPV, c'est la forme de la courbe comme ça. Do đó chúng ta không phải coi cái CPV ở u não con nít, mà chúng ta coi cái đường biểu diễn của thuốc của nó. Là, je vous rappelle la courbe, là c'est le temps qui passe en secondes, là c'est le signal en IRM. Cái đường phát thuốc, đường biểu diễn của nó, đây là cái thời gian và đây là cái tín hiệu. En noir c'est l'aspect normal, le contraste n'est pas encore arrivé, donc le signal du cerveau ne change pas. Trong giai đoạn đầu thuốc nó chưa tới não thì đây là tín hiệu bình thường. Quand le contraste arrive dans la tête, le signal diminue, c'est une séquence C2 étoiles. Và khi thuốc nó tới thì cái tín hiệu nó sẽ giảm xuống trên cái chuỗi xung T2 sao, tín hiệu sẽ giảm trên T2 sao. Après le contraste va ressortir de la tête, on va revenir à une ligne de base qui est à peu près la même qu'au départ. Khi mà thuốc tương phản nó đi ra khỏi não thì cái đường biểu diễn nó sẽ trở lại gần như bình thường so với trước chích tương phản. On regarde la courbe dans la tumeur et on compare par rapport au cerveau normal. Chúng ta coi cái tính chất bắt thuốc tương phản ở cái u so với lại cái nhu mô não bình thường. Parfois, le retour à la normale il se fait au-dessus de la ligne de base ou en dessous de la ligne de base. Đôi khi cái sự trở về của cái đường bắt thuốc này rất nhiều, nó cao hơn hoặc thấp hơn so với cái nhu não bình thường. Quand la courbe passe au-dessus de la ligne de base, habituellement, ce sont des lésions de bas grade, des lésions bénignes.
Nếu cái đường trở về nó cao hơn so với cái đường cơ bản thì đó thông thường đó là cái tổn thương lành tính là rất thấp. Quand c'est en dessous, c'est plutôt des lésions malignes. Nếu cái đường trở về nó thấp hơn cái đường cơ bản thì đa số đó là ở lành tính. Ça marche pas toujours, mais c'est quand même utile. Không phải trường hợp nào nó cũng vậy, nhưng mà nó có hiệu quả, nó có giá trị. Là, par exemple, c'est un épendymome grade 2. Donc, c'est une tumeur qui a un aspect pas spécifique ici. Ví dụ như là một cái ependymome grade 2 nó nằm ở vị trí này. Et là, la courbe dans la tumeur, elle va rester en dessous de la ligne de base, donc plutôt une tumeur maligne. Và cái đường bắt thuốc của cái u khi mà nó trở về đang nằm dưới cái đường cơ bản, cho đó cái tổn thương này tổn thương khuynh hướng ác tính. Mais ça marche pas toujours. Là, c'est un épendymome grade 2, la même histologie. Pourtant, la courbe va passer au-dessus. Và không phải lúc nào cũng vậy. Ví dụ trong trường này là đây là một cái ependymome cũng là grade 2 ở dưới đều, nhưng mà cái đường trở về nó lại cao hơn cái đường cơ bản. Mais bon, d'habitude, ça marche. Mà thông thường thì đa số là nó giống như nó đúng cái quy luật, và có những trường hợp nó sẽ không đúng theo quy luật đó. Alors, en spectroscopie, on peut avoir des pics spécifiques. Le pic de taurine pour les médioblastomes. Trên cái spectrum thì đôi khi chúng ta có được những cái pic, những cái đỉnh đặc hiệu, ví dụ cái inositorin của cái medulloblastoma, On a mis les stocks pour les épendymomes. cái biositol của cái ependymome. Dans les astrocytopylocytiques, la créatine diminue. Trong cái astrocytopylocytic thì cái creatine này nó sẽ giảm. Il y a moins de signes de nécrose et moins de lipides que dans les tumeurs malignes. Nó sẽ ít cái hình ảnh của cái hoại tử trong cái u này so với động ác tính. On a vu que ça permettait de aussi différencier entre les tumeurs et les abcès. Dans les abcès, on a succinate, acétate, des choses spécifiques. Đó, như hôm chắc Quang đã nói rồi, thì trên cái spectrum này chúng ta sẽ phân biệt được cái áp xe với lại cái hoại tử, thì trong áp xe nó tăng một số chất đặc biệt của áp xe nó khác với khu hoại tử. Les choses les plus importantes, c'est on regarde la créatine qui est diminuée dans les astrocytopylocytiques, le myenositol qui est augmenté dans les épendymomes, et la taurine qui est augmentée dans les médulloblastomes. Do đó có ba cái này chúng ta cần nhớ. Cái creatine nó sẽ giảm ở trong cái astrocytopylocytic, cái biositol này nó sẽ tăng trong cái ependymome, và cái taurine này nó sẽ tăng ở trong cái medulloblastoma. On peut très bien avoir un médulloblastome sans pic de taurine, ça ne marche pas toujours là non plus. Tuy nhiên nó có những giới hạn đó, không phải có một số trường hợp cái medulloblastoma nhưng mà nó không có cái pic của cái taurine. Bon, là, c'est une fille de 15 ans qui a une lésion qui ressemble à un gliome de bas grade. Ví dụ đây là một đứa con gái 15 tuổi, hình ảnh nó giống như là một cái gliome cắt thấp. Ça touche à la fois le cortex et la substance blanche, il y a peu de lésions qui touchent à la fois le cortex et la substance blanche. Có một cái tổn thương vừa tổn thương vỏ não và tổn thương cả chất trắng. Alors, chez le grand enfant, quand même, les cartographies de CBV, ça marche comme chez l'adulte. L'aspect des courbes, c'est plus qu'en petit enfant. Les cartes de CBV, ça marche pour les grands enfants. Và những đứa ở những trẻ lớn khi mà làm cái perfusion thì trong trường này cái CBV nó là giống như ở người lớn, người lớn. Còn những đứa trẻ nhỏ thì chúng ta không coi cái CBV mà chúng ta coi tới cái đường biểu diễn hấp thuốc của tổn thương. On voit sur la carte de CBV que le CBV il est diminué, donc c'est plutôt une lésion bas grade. Trên cái CBV thì chúng ta thấy là cái này nó giảm cái máu nữa, không, đây là cái tổn thương lành tính rất thấp. Le parenchyme normal, c'est la courbe verte. Vous voyez dans la tumeur, le CBV est plus bas, la surface de la courbe est moins importante que dans le cerveau normal, il diminue sur la perfusion. Đây là cái vị trí bình thường, bình thường. Thì đây là cái đường màu xanh này là cái đường phát thuốc của cái u não bình thường, còn cái đường màu đỏ là phát thuốc của cái u. Thì so sánh cái đường màu đỏ đối với đường màu xanh thì nó phát thuốc không ít hơn so với u não bình thường, và kèm theo cái CBV nó giảm, thì hai cái này phối hợp với nhau thì cái tổn thương này nó là một cái tổn thương mà lành tính rất thấp. Qu'est-ce que vous pensez de la spectroscopie? Các anh chị nghĩ gì về cái spectro này?
Comment vous interprétez ce que vous dites? Ai đọc được cái này? Regarde la page 2, le livre de NAA. Cái này cái tích NAA. On compare par rapport à la créatine. So sánh với lại creatine. Le NAA est très abaissé par rapport à la créatine. Cái ANA nó giảm, NA giảm xong creatine, nhưng mà creatine nó sẽ tăng. Par contre, la choline, elle n'est pas augmentée par rapport à la créatine, donc c'est plutôt une lésion de bas grade. Nhưng mà cái choline nó sẽ không tăng như là cái creatine, do đó cái tổn thương này cái tổn thương mà rất thấp. Il n'y a pas beaucoup de signes de nécrose de ce côté-là, hein, c'est pratiquement pas de nécrose. Nguyên cái đám này, lúc này chúng ta không có thấy cái hình ảnh của cái hoại tử. Il y a un pic de myocytol qui est peut-être un peu élevé, mais il est plus haut que la choline, c'est pas normal. Normalement, il est en dessous de la choline. Cái myocytol nó không tăng cao lắm. Tout ça, c'est en faveur d'un gliome de bas grade. Tất cả này thì nó đây cái khả năng của đó là một cái khối u glioma rất thấp. Le phénir fonctionnel, on voit les zones visuelles, tant visuelles que contact de la lésion. Và chúng ta làm cái cộng hưởng từ chức năng để chúng ta thấy cái vùng về thị giác, thì chúng ta thấy cái vùng thị giác là nằm sát cái khối u này. Cette région, c'est quoi? Cái vùng này là vùng gì? Vùng này là vùng gì? Nerf de Broca, c'est ça? Vùng Broca, còn vùng này là vùng gì? Wernicke. Wernicke. Cái này là phía trước Broca, phía sau là Wernicke. Et ça, vous vous en rappelez? Cái vùng này. C'est une nerf motrice supplémentaire, ça sert un peu aussi au langage. Cái đó là vùng về ngôn ngữ. Alors, on va voir les tumeurs en fonction de leur localisation. Và bây giờ chúng ta sẽ coi được khối u theo cái vị trí của nó. Dans la fosse postérieure, il y a les épendymaux qui sont une des tumeurs les plus fréquentes. Đối với hố sâu thì cái ependymoma là cái khối u rất thường gặp. C'est une tumeur qui se développe surtout dans le quatrième ventricule. Khối u này phát triển trong lòng não thứ tư. Dans des petites calcifications. Có những nốt đóng môi nhỏ. C'est une tumeur qui est molle, elle descend dans les trous, elle passe dans les trous, le trou occipital, les trous de Luschka sur les côtés du quatrième ventricule. Cái khối u này nó mềm, do đó khối u này nó chui qua ra khỏi não thứ tư, nó chui xuống chậm, nó chui ra ngoài não thứ tư qua cái lỗ Luschka. La prise de contraste est variable. Nó các khối tương phản thay đổi. On peut avoir des métastases diagnostiques ou bien plus tard, c'est souvent une tumeur qui récidive. Chúng ta có thể thấy cái hành di căn theo đường điện não tủy ngay lúc đầu, mà hiếm khi chúng ta thấy ngay lúc đầu nó có di căn rồi, và thông thường chúng ta thấy nó di căn theo đường điện não tủy khi mà khu nó tái phát. On a une hydrocéphalie, il y a une dilatation des ventricules latéraux du troisième ventricule. Và cái khu này nó gây ra một cái tình trạng là não tủy cái dạng lớn của cái sừng thái dương hay là thấp quên và thấp quên. Spectro, on aura un pic de myocytol parfois. Đôi khi chúng ta thấy được cái đỉnh của myocytol. Deuxième type, c'est l'astrocytopylocytique du cervelet. Cái loại thứ hai là astrocytopylocytic của tiểu não, bản thổ tiểu não. C'est plus dans le cervelet que dans le quatrième ventricule. Nó nằm ở trong tiểu não hơn là não thấp. Typiquement, il y a un nodule qui prend le contraste et un kyste autour. Và điển hình nó sẽ là có một cái đốt của đặc có tương phản xung quanh, đó là một cái nang. Cet aspect typique, on l'a seulement une fois sur deux. Trong những trường hợp không điển hình thì chúng ta có thể thấy một trong hai cái, hoặc là nang hoặc là đốt của đặc. Parfois, on a des lésions qui sont seulement solides, il n'y a pas de gros kystes, parfois il y a des hémorragies, parfois même il y a des métastases, même si c'est une tumeur bénigne, ça peut donner des métastases. Và đôi khi chúng ta có thể thấy một cái nang rất là lớn, đôi khi chúng ta thấy là một cái tổn thương đặc, và đôi khi chúng ta thấy cái xuất huyết ở trong cái nang đó, và đôi khi chúng ta cũng có thể thấy nó di căn theo đường não tủy, nó hơi kỳ lạ cái đi ra là tại sao cái u này bản thân nó cái astrocytopylocytic là một u lành tính, nhưng nó lại cho một cái di căn theo đường não tủy. Diffusion de l'ADC, il est augmenté, il n'est pas diminué. Trên cái diffusion cái mức 8 thì cái ADC nó không tăng, không giảm. Alors, parfois en spectroscopie, on a l'impression que c'est agressif, parce que parfois la choline est augmentée, mais en fait c'est quand même une tumeur bénigne. Và trên cái cộng hưởng từ phổi, đôi khi cái hình ảnh của nó là giảm, nó tương tự như là một cái tổn thương ác tính. Tất cả cái yếu tố này là yếu tố của một cái tổn thương ác tính, thì đôi khi cái
pilocytic nó lại biểu hiện giống như một cái tổn thương ác tính. Si on regarde les courbes de perfusion, la courbe elle remonte au-dessus de la normale au retour. Do đó khi mà chúng ta trên cái perfusion, cái tưới máu á, thì chúng ta thấy cái đường lúc mà trở về nó sẽ trở về cao hơn cái đường căn bản bình thường. Ça, c'est un astrocytopilocité qui a un nodule qui prend le contraste, un kyste. Đây là một cái astrocytopilocystic, đây là cái thành phần, cái nốt của đặc bất tương phản, và đây là cái thành phần nang đó. L'ADC est augmenté, ça ressemble pas à une tumeur maligne. ADC tăng thì không để ý tới là u ác tính. Parfois, il y a un remaniement hémorragique, ça peut saigner les astrocytopilocitiques. Đôi khi nó có xuất huyết ở trong đó, cái thành của không bình thường. C'est un autre astrocytopilocitique, là il est surtout solide, il n'y a pas de gros kyste, c'est des petits kystes, pas des gros kystes. Đây là một cái trường hợp khác, nó astrocytopilocitic nhưng mà chủ yếu là cái khối mô đặc, cái thành phần nang rất là ít. C'est un astrocytopilocitique qui est surtout solide, vous voyez, il n'y a pas de kyste, c'est facile. Trường hợp này thì không có nang, mô đặc không thôi. On pourrait se tromper avec un medioblastome par exemple. Nó phải phân biệt với lại một cái ventrilo. On pourrait penser à un medioblastome. Và nếu hình ảnh như này thì chúng ta phải nghĩ đến coi chừng nó có phải là cái ventriloblastome hay là không. Ici, l'ADC et le augmenté, il n'est pas diminué, c'est pas un medioblastome. Nhưng trên ADC nó tăng chứ không phải giảm. Nếu như ADC nó tăng như vậy thì nó không phải là ventriloblastome mà nó là cái astrocytome. Parfois, dans les astrocytopilocitiques, la spectro elle est inquiétante. Parfois, la colline elle est très élevée, comme dans les tumeurs malignes. Đôi khi trên cái spectro thì cái hình ảnh của cái phổ là chúng ta hơi lo lắng là những cái choline nó tăng giống như là trong quá trình. Moi, j'ai jamais vu des mangioblastomes chez l'enfant. J'ai bien cherché, parce que j'ai fait des cours à l'étranger d'un haut niveau sur la tumeur de l'enfant. Sur 10 ans, j'en ai pas trouvé. Đối với cái astrocytopilocitic, cái hình ảnh của nó sẽ là một cái nang và nó có thuốc, và trong cái hình ảnh đó thì chúng ta phải nghĩ tới trong đó một phân biệt với khác là một cái hemangioblastoma. Thì bác sĩ chỉ về hỏi cái đó thì nó ông không thấy cái hemangioblastoma ở polyp. Nếu mà cái đó thì ông có tìm ông thấy, vì hai hình ảnh nó cũng giống nhau, nó từ nang và một cái lỗ hốc mặt hết, nhưng mà cái hemangioblastoma thì ông không thấy đâu. Pas avant la puberté. Pas avant la puberté. Không có thấy ở trước khi dậy thì, sau dậy thì có thể có, nhưng mà trước dậy thì thấy cái đó. Après, il y a un article chinois où ils décrivent une série de 30 hémangioblastomes chez l'enfant. Je ne sais pas comment ils font ça. Nous, on a un gros centre quand même de tumeurs. La classification de l'OMS était faite à Lyon. C'est quand même, nous, on a un énorme centre de tumeurs cérébrales. Có một cái bài báo của Trung Quốc đó là họ có một series bao nhiêu ca, họ thông tin không biết tại sao để chẩn đoán ra cái đó, họ thông tin là đó có. Do đó cái hemangioblastoma này là nó giống như cái astrocytopilocitic, nhưng mà về cái tuổi của nó thì không thấy, không biết, không thấy trước dậy thì. Il y a beaucoup d'articles qui disent qu'il faut faire la différence entre l'astrocytopilocitique et l'hémangioblastome parce que dans les deux cas, il y a un nodule et un kyste. Nhiều bài báo nói là nó phân biệt giữa cái astrocytopilocitic với lại cái hemangioblastoma, vì hai cái nó giống nhau là có cái nang và cái nốt của đặc phát thuốc tương phản mạnh hết. Moi, j'ai jamais vu d'hémangioblastomes chez l'enfant, donc moi, j'ai pas de problème de diagnostic. Nhưng mà tôi thì chưa bao giờ thấy một cái hemangioblastoma ở đứa nhỏ hết. Il y en a qui disent qu'il faut regarder le CBB. Si le CBB est très élevé, supérieur à 4, c'est un hémangioblastome. Si c'est inférieur à 4, c'est un astrocytopilocitique. Có thể người ta nói là mình coi trên cái perfusion là mình coi cái CBB. Nếu CBB tăng trên 4 thì nó tưới máu rất mạnh thì nó là cái hemangioblastoma. Còn cái CBB dưới 4 á, thì nó sẽ là cái astrocytoma. Ça marche pas toujours. Moi, j'ai vu des astrocytopilocitiques avec un CBB à 5 ou 6. Nhưng mà không phải lúc nào cũng vậy. Tôi đã từng thấy những cái astrocytoma và cái CBB nó tăng đến 5-6 lần. Les médulloblastomes, c'est une tumeur maligne, surtout du cervelet chez l'enfant. Cái medulloblastoma là một u ác tính, đặc biệt ở chủ yếu là ở tiểu não, ở
Les Yoscalia, c'était spontanément hyperdense. Đặc điểm của nó trên CD nó sẽ là tăng đập độ tự phát, Il n'y a pas de kyste. không có nang. La prise de contraste elle est variable, parfois elle est intense, parfois elle est modérée. Cái bắt thúc thương bạn thì thay đổi, đôi khi nó có thể bắt thúc rất mạnh hoặc bắt thúc nhẹ, trung bình. L'ADC est diminué, ADC giảm, ADC giảm, les métastases sont fréquentes. thường có cái di căn. Il y a différents sous-groupes histologiques qu'on ne peut pas bien les reconnaître en imagerie standard. Đây là cái medioplasm thì nó có 4 cái subgroup của nó, nhưng mà trên hình ảnh thì chúng ta không hướng được cái này. La spectroscopie peut avoir un intérêt pronostic quand même. Ça peut être un peu différent selon les groupes. Và cái spectro nó sẽ có giá trị tiên lượng vì mỗi một cái group, mỗi một cái subgroup nó có hình ảnh của cái spectro khác nhau. Donc voilà des méduloblastomes. Đây là một cái trường hợp medioblastoma. Tumeur hyperdense, qui prend le contraste, pas de kyste, pas de calcification. Một khối u ăn độc độ tự phát, phát thúc thương bản, không có nang và không có đóng môi. L'ADC diminué, des métastases leptoménagées. ADC giảm và có hình ảnh của di căn theo đường dịch não tụy của di căn màng não theo đường dịch não tụy. Voilà un autre méduloblastome. Một trường hợp medioblastoma khác. L'aspect n'est pas spécifique, hein, une tumeur qui prend le contraste sans kyste, ça peut être un médioblastome, ça peut être un épandymome, ça peut même être un astrocytopilositique sans kyste. Cái hình ảnh nó không để thầy nắm biết một cái hình ảnh khối như vậy nó bắt thúc thương nhẹ nhàng bên ngoài ghi vậy có thể là gì? Nó có thể là medioblastoma, cũng có thể là epandymome, cũng có thể hoặc là một cái astrocytopilositic mà cái dạng vô đặc không cũng có thể. Là l'ADC est très diminué, donc c'est une tumeur maligne, c'est un médioblastome. Nhưng ADC nó giảm, ADC nó giảm nghĩa là qua tính, hoặc qua tính có nghĩa là medioblastoma. En spectroscopie, il y a un pic anormal entre la choline et le myénocytome ici. Và trên cái spectral thì bất thường cái myocitone ở đây và choline đây nó tăng. C'est un pic de taurine, c'est ici. Taurine, c'est entre la choline et le myénocytome. Đây là cái pic này là pic của taurine. Để nói là cái taurine thì nó nằm trong cái medioblastoma thì nó có cái taurine. Un autre méduloblastome avec l'ADC diminué. Cái medioblastoma luôn và với cái ADC giảm. Celle-là, il n'y a pas de métastase, mais je vous rappelle, il faut toujours faire une IRM triangano de toute la colonne, jusqu'ici au moins, pour voir s'il y a des métastases, des cellules qui tombent, ils font des nouvelles tumeurs. Trong trường này thì không có di căn, nhưng khi trong trường này chúng ta làm cái một cado tới hết toàn bộ ống sống từ trên xuống dưới luôn để xem lỡ nó có rải rác những cái nốt này nó rơi xuống này không. Moi, j'aime pas le FAT5. À chaque fois que vous supprimez quelque chose, vous supprimez des renseignements. Moi, je préfère T1 sans FAT5. T1 Gado sans FAT5. Cái câu hỏi là làm cái tên một cado phải có phát sát hay không? Nếu mà ông không làm phát sát, thì khi phát sát mình xúc bên bên mình loại một cái gì đó thì mình sẽ loại đi những rong xanh không, những cái thông tin khác. Mình loại đi mở, có thể mình sẽ loại đi những cái thông tin khác nữa, do đó cũng làm cái toàn bộ cuộc sống từ trên xuống dưới tên một cado sau chích là không phát sát. Alors les gens ils aiment bien faire du FAT5 pour voir les vertèbres, pour voir les vertèbres. Moi, même pour les vertèbres, je n'aime pas le FAT5. Và một số người thì thích làm cái phát sát, thì tại vì cái phát sát thì chúng ta coi được cái tổn thương của thân đốt sống, của cái tín hiệu trên cái thân đốt sống của ông, mà ông là không thích cái phát sát. Pour voir la moelle épinière, ne faites jamais de FAT5. Để thấy cái tủy tốt hơn thì không phát sát. Donc là, on voit qu'il y a des métastases hein, dans la colonne, ça prend le contraste, partout dans la tête, les encombrants cérébelleux, les vallées sylviennes, et les métastases partout. Chúng ta trong trường này chúng ta thấy cái di căn tùm lum hết trong con ống sống, ở trong valenciennes, ở trong các góc cầu tiểu não, nó di căn tùm lum hết. Encore un méduloblastome avec des métastases. Il y a des choses qui prennent le contraste un peu partout dans la tête, on l'a déjà vu celui-là d'ailleurs. Cũng là một cái trường hợp medioblastoma mà có di căn thì chúng ta thấy rồi, chúng ta thấy ngay cả trên CT nó bắt thúc tùm lum. Alors après il y a les épendymomes. Tiếp theo là cái ependymome. On a déjà parlé un petit peu, donc c'est des tumeurs molles qui passent dans les trous, dans le trou occipital,
Dans les trous du quatrième ventricule, ça passe à travers le trou. Vì này đã nói sơ rồi ha, thì chắc là cái eponymo này bản chất của nó là nó mềm lắm, do đó nó sẽ chui ra khỏi nó thứ tư, nó sẽ chui xuống cái lỗ chậm, nó sẽ chui xuống chui qua khỏi cái lỗ Lusca. Donc l'ADC, il peut être diminué ou augmenté. Lorsqu'il est diminué, le pronostic est plus mauvais. Cái ADC trong eponymo nó có thể tăng giảm, nếu mà ADC nó giảm thì cái tỷ lệ nó xấu. Il peut y avoir un pic de myonositol qui peut être augmenté comme dans les gliomes de Valgrave. Trên cái phổ thì cái myocytol nó sẽ tăng. Voilà, un épendymome avec descendant occipital. Đó, một cái eponymo nó chui xuống cái lỗ chậm này. L'ADC il est un peu hétérogène, il est plutôt augmenté. Và cái ADC thì nó không đồng nhất, có hơi tăng. Il y a un pic de myonositol, vous voyez. Cái pic myocytol của eponymo, myocytol của eponymo. Pour un épendymome, Vẫn là eponymo. l'ADC il est un peu diminué par endroit. Trên cái ADC thì có vài vùng nó giảm trên ADC. La tumeur est descendante occipital jusqu'en C5, C6 peut-être. Elle descend très bas. Cái khu nó chui xuống lỗ chậm, nó chui xuống ống sống, có thể đến C4, C5 luôn. Comment on peut distinguer the tumor ou métastase? C'est ça? Entre la tumeur primitive et métastase. Habituellement, la tumeur primitive est dans la fosse postérieure, dans le quatrième ventricule, dans le cervelet. Les métastases, c'est partout ailleurs. Rồi với hình này thì bây giờ mình thấy cái khối này nó kéo xuống như này, thì cái này là nó lan xả hay là nó di căn? Ça, c'est la tumeur primitive qui descend. Elle est en continuité avec la tumeur du quatrième ventricule. C'est la même lésion là. Thì trong giờ mình thấy là cái khu nằm phía trên này là nó liên tục, cái khối nằm trong ống sống bụng nó liên tục cái khu này thì là do sự lan tỏa của u. Mà nếu mà di căn sẽ di căn tùm lum hết, chỗ nào cũng có hết. Còn trong giờ này nó chỉ có cái phần chút xíu vùng cổ và nó dính với cái khu này, thì do nguyên cái khối này đó là khu nguyên phát nó chui xuống ống sống cổ chứ không phải là cái phần di căn của u. Il y a une tumeur maligne un peu plus rare, heureusement. C'est l'atypical teratoïde radioactivant. Đây là một khu ác tính khác nhưng mà cái khu này thì hiếm thôi. Nó là cái teratoïde, teratoïde. C'est surtout chez le petit enfant dans 3 ans. Đa phần hầu hết là ở những trẻ nhỏ dưới 3 tuổi. C'est spontanément hyperdense comme les méduloblastoses. Và nó tăng đột ngột giống như là cái medulloblastoma. La forme de la lésion elle est parfois évocatrice. C'est comme des vagues. Cái hình thái của u thì đôi khi nó sẽ hơi là gợi ý, tại vì nó hình giống như là lưng sóng vậy đó. Bon, là c'est pas le cas. Không phải cái này nha, cái nào có lưng sóng. Peut-être qu'on en verra tout à l'heure. Có thể chút. Après, il y a les gliomes du tronc cérébral. Và tiếp theo chúng ta nói về cái gliom của thân não. Habituellement, le pronostic il est très mauvais. Thông thường thì tiên lượng những trường này rất là xấu. C'est une tumeur qui infiltre la protubérance et une augmentation du diamètre du tronc cérébral. C'est un hypersignal T2, hypersignal flair. Đây là một cái tổn thương thâm nhiễm lan tỏa toàn bộ thân não, làm phình to cái cầu não ra và nó tăng khí hậu trên T2, nó tăng khí hậu trên T2 flair. Parfois ça prend le contraste, parfois non. Đôi khi có thuốc, đôi khi có thể không. Ça donne pas de métastase, mais l'enfant il va mourir en 3-4 ans en général. Có thể di căn và đứa nhỏ sẽ chết trong vòng vài năm thôi. Alors la plupart des gliomes du tronc sont des formes diffuses, comme on vient de voir. Il y a des formes qui sont plus focales, de meilleur pronostic. Đối với cái gliom của thân não nó sẽ có hai dạng, một cái dạng là lan tỏa, một cái dạng là khu trú. Thì đối với cái dạng khu trú thì nó có tia lượng tốt hơn. Des formes qui touchent que le bulbe rachidien, par exemple, qui sont exophytiques, qui sortent du tronc cérébral, et c'est là on peut les opérer. Và đối với cái dạng khu trú thì có thể có những dạng nó xuất phát từ cái hạch não, và nó xuất phát từ hạch não thì nó sẽ phình ra ngoài, chứ nó không phải nằm trong cái hạch não làm phình to cái hạch não ra, và nó xuất phát từ hạch não và nó chui nó phình ra.
Guillaume Dutronc infiltrant, à la fois mauvais pronostic. Đây là một cái ảnh CT của một cái prion thâm nhiễm lan tỏa của cái cầu não và cái tiên lượng rất là xấu. Vous faites un scanner cérébral chez l'enfant, regardez toujours le diamètre du tronc cérébral, vérifiez que le pétrin ventricule n'est pas refoulé en arrière. Parfois c'est discret au début les Guillaume Dutronc au scanner. Và khi coi cái CT não con nít thì luôn luôn coi cái cầu não, cái đường kính ngang như thế nào và cái não thứ tư nó có bị biến dạng để áp vào phía sau hay không. Khi mà bất thường đó thì coi chừng tại vì có những cái tổn thương của cái cầu não này nè, đó là đầu đập đầu, không thấy bất thường đập đầu đâu, nó đầu đập đầu nó chỉ là biến dạng của phình to cầu não và cái não thứ tư nó bị biến dạng thôi, đó là cái dấu hiệu của cái prion cầu não. Alors ce sont des formes plus focales, vous voyez la protubérance est respectée, là c'est un nodule seulement dans le bulbe, ça peut s'opérer éventuellement. Ví dụ trường hợp này, đây là một cái dạng prion của thân não nhưng mà nó khu trú, nó xuất phát từ thành não chứ còn cái cầu não bình thường và nó phình ra ngoài thì cái tổn thương ở vị trí này có thể là phẫu thuật được. Et puis il y a les lésions du tronc cérébral dans la neurofibromatocyte par la Hendricke-Lindausen. Le pronostic est complètement différent des autres lésions du tronc cérébral. Và có những đây trường hợp khác đó là những cái prion của thân não nhưng mà nó nằm trong cái bối cảnh AF1 thì những cái prion thân não nằm trong bối cảnh AF1 thì tiên lượng nó hoàn toàn khác, tiên lượng nó tốt hơn nhiều so với cái prion xuất phát độc lập. On peut avoir des lésions hypersignal T2, hypersignal fer du tronc cérébral qui vont jamais grossir, jamais évoluer vers une tumeur, ou qui peuvent même disparaître parfois. Đây, những cái tổn thương nó nằm tăng tín hiệu ở trên hai flare ở vùng thân não, cầu não nhưng mà những cái tổn thương này nó nằm trong bên cạnh NF1 là của Hendricke thì nó có thể là tự thoái chuyển sau này. Nó là prion nhưng mà có thể tự thoái chuyển cho đó cái tiên lượng nó tốt. Ça peut être responsable d'hydrocéphalie, ça peut toucher la glucocyclus, mais souvent l'évolution est bonne. Đó, đôi khi nó có thể gây một cái não tủy nhưng mà nhìn chung là cái tiên lượng nó tốt. Excusez-moi, dans ce cas-là, comment on peut distinguer avec lésion de vascularisation? Les UBO, là, Unidentified White Objects, objets blancs non identifiés. Dans la l'enfumatose, on dit oui, c'est ça. C'est un peu la même chose. Il faut quand même surveiller parce que des fois, ce sont des vraies tumeurs. Trong trường hợp NF1 và chúng ta thấy những cái tổn thương tăng tín hiệu của cái cầu não, thân não nó lan ra phía sau như vậy thì bây giờ nó là cái gì? Nó là glio hay nó là cái tổn thương trong NF1 nó gọi là vascularization, là cái tổn thương của không bào hóa gì đó của những cái tế bào glio ở cái vị trí đó. Hai cái tổn thương khác hẳn, một nhóm là u, một nhóm là biến dạng tế bào dây. Thì công việc như thế nào? Không nói là hai thằng nó di trang nhau, công việc đâu theo dõi nó như thế nào? Là, par exemple, on a les lésions dont vous parlez, les objets blancs non identifiés. Et là, il y a aussi une tumeur qui est en train de se développer, vous voyez. Parfois, ils font de vraies lésions. Đó là giống như này tôi nói, chúng ta thấy những cái tổn thương tăng tín hiệu như này nè. Các bạn phải rõ nhưng mà trong trường này, ở vị trí này rõ ràng nó là khối u rồi. Có khối u đây rồi. Le neurinome de l'acoustique, c'est rare chez l'enfant. Là, c'est le neurofibromatosis type 2 cette fois-ci. Cái này là neurinome của cái dây số 8 thì hiếm ở trẻ em. Nếu chúng ta thấy cái này thì nó nằm ở trong NF2. Lui, il avait juste des céphalées. J'ai fait l'IRM en urgence. Il est comme ça pour des céphalées, il se plaignait de rien. On ne savait pas qu'il était à moitié sourd. Đứa này nó bị nhức đầu mà nó ngoài nó có cái triệu chứng gì hết, nó chỉ nhức đầu thôi, làm cái cũng từ bị nhức đầu nó lòi ra cái này. On peut aussi avoir des gliomes au niveau des thalamies. Là, il y a un gliome bithalamique, une lésion infiltrante des deux thalamus. Đôi khi chúng ta thấy được những cái glio ở cái vị trí hai cái đồi thịt, thâm nhiễm glio thâm nhiễm ở đồi thịt. C'est une tumeur d'eau gras parce que l'ADC est diminué, il y a des signes de nécrose déjà. Đây là cái khối u mà rất cao là vì sao? Tại vì nó giảm cái ADC và nó có dấu hiệu của hoại tử. Il y a un pic de myocytol, la choline est augmentée. Cái này là myocytol và choline tăng.
tumeur supracellaire. Tiếp theo là chúng ta nói về cái khối u nằm ở cái vùng trên yên, Donc il n'y a presque pas d'adénome avant la puberté. không có adenome trước khi tuổi dậy thì, những đứa nhỏ không có adenome. On aura surtout des craniopharyngiomes et des gliomes hypothalamo-chiasmatiques. Trong nhóm này chúng ta thấy cái gì? Trong cái nhóm tuổi này chúng ta thấy hoặc là cái u craniopharyngeal, u sọ hầu, hoặc là những cái gliom hàm đồi, hoặc là cái gliom của da xoa thịt. Dans les craniopharyngiomes, il y a des parties kystiques, des calcifications, des parties charnues qui prennent le contraste. Đối với craniopharyngeal thì có ba thành phần. Cái thành phần nhất là nang, thành phần thứ hai là đốc môi và thành phần thứ ba của nó sẽ là cái mô nằm có thực phạm. L'aspect des kystes, il est variable, parfois c'est comme de l'eau, mais parfois c'est comme du liquide épais, ça peut être blanc-antéen. Cái thành phần nang trong cái craniopharyngeal á, cái tín hiệu có thể thay đổi đôi, có thể tín hiệu thấp giống như vậy, nhưng mà có thể tín hiệu nó cao trên cái bột giống vậy, nó chứa dịch đặc ở trong đó. Chez l'enfant, il y a souvent des gros kystes, parfois les tumeurs sont très volumineuses. Ở đứa nhỏ thì đôi khi cái craniopharyngeal này rất có những cái nang rất lớn, và đôi khi cái khối này, cái khối tổn thương nó rất là lớn, khối tổn thương rất là lớn. Si vous faites une IRM pour un craniopharyngome, essayez de voir si la tumeur elle vient toucher ou envahir le plancher du troisième ventricule. Khi mà cái craniopharyngeal này thì chúng ta phải làm cộng từ, và trên cộng từ chúng ta xem là cái craniopharyngeal này nó có xâm lấn vào cái sàn não thất ba hay là không. Là, la tumeur elle touche pas le plancher du troisième ventricule. Trong trường hợp này thì cái u nó không có xâm lấn cái sàn não thất ba. Mais elle touche le plancher du troisième ventricule, mais on le voit encore. Cái trường hợp này nó đã chen vào cái sàn thất ba. Et là, ça envahit le plancher du troisième ventricule, on n'arrive plus à le voir correctement. Và trong trường hợp này xâm lấn vô cái não thất ba. Donc c'est un intérêt pronostique. Si l'hypothalamus est envahi, le plancher du troisième ventricule est envahi, il y aura souvent des grosses séquelles post-opératoires. Và cái này có giá trị kỷ lục. Nếu u nó đã xâm lấn vào não thất ba, nó xâm lấn vào cái đồi thịt thì cái di chứng sau khi mổ rất là nặng nề. Les enfants ils vont devenir obèses parce qu'ils mangent trop. Dans cette région, il y a les centres qui contrôlent la faim. Đứa nhỏ và về cái này nè, nó sẽ bị béo phì, tại vì cái vùng này là cái vùng kiểm soát ăn, và khi mà tổn thương cái vùng này, đứa nhỏ nó mất đi cái cảm giác kiểm soát ăn, nó ăn rất là nhiều và đứa nhỏ sẽ bị béo phì. Đối với cái craniopharyngeal thì nó sẽ bị béo phì. Ça va jusque là? Các bạn ổn không? Il y a beaucoup de sortes de tumeurs, malheureusement. Có rất nhiều loại u. C'est une pathologie très fréquente. On en voit toutes les semaines, presque tous les jours, des nouveaux cas. Nhưng mà cái u não thì rất là thường gặp ở trẻ em á. Pour les craniopharyngiomes, c'est facile. Les kystes, calcifications, parties charnues, sustentorielles, c'est facile. Đối với cái craniopharyngeal ở vùng trên yên thì rất là dễ. Nó có ba thành phần nang, thành phần đóng môi và thành phần mô nằm có thực phạm, thì nó là cái craniopharyngeal. Les tumeurs fréquentes, c'est les gliomes de l'hypothalamus ou du castin. Và tiếp theo một u thường gặp ở cái vùng này, đó là cái gliom ở vùng hàm đồi hoặc gliom của da xoa thịt. D'habitude, ce sont des tumeurs qui sont plus homogènes, en tout cas, elles ne sont pas calcifiées. Thì trong giờ này cái u nó sẽ đồng nhất hơn và nó không bóng môi. Souvent, le chiasme optique est augmenté de volume. Ví dụ như trường này thì cái da xoa thịt nó tăng thể tích. Parfois, la selle turcique est élargie en forme de oméga. Cái hố yên nó bị giãn rộng ra thành omega. Et on a ça, c'est toujours un gliome. Chúng ta thấy hình này trong cái gliom, chúng ta thấy cái hình này trong cái gliom. Le traitement il est plutôt soit chirurgical, soit radiothérapie, chimiothérapie, mais c'est un peu compliqué. Điều trị có thể là phẫu thuật hoặc là sàn, nhưng mà điều trị tương đối là phức tạp ở trong trường này. On peut avoir des gliomes, des nerfs optiques dans la neurofibromatosis type 1. Đây trong trường này chúng ta thấy là cái gliom của thần kinh thịt nó nằm trong giờ NF1. Alors là, oui, les séquences FAT-SAT sont utiles parce que comme dans l'orbite il y a beaucoup de graisse, si on veut voir une prise de contraste, il faut faire du T1 FAT-SAT par injection. Trong giờ này thì cái chuỗi xung phát sát ra hiệu quả, tại vì trong hốc mắt có rất nhiều mỡ sẽ tăng cái trên tơ bột, cho sau khi trích tương phản đôi thì chúng ta là làm cái tơ bột phát sát thì chúng ta thấy rõ cái tổn thương hơn, nên xóa cái tín hiệu của mỡ. Ça c'est bien un gliome de nerf optique parce que le nerf optique est augmenté de volume. Rõ ràng đây là một cái gliom của thần
kinh thị, tại vì cái thần kinh thị nó tăng kích thước. Parfois, chez l'adulte, pas tellement chez l'enfant, mais chez l'adulte, on peut avoir des ménagiomes de la ganglion optique. Đôi khi ở người lớn chúng ta có thích, ở người lớn chúng ta có thể thấy cái meningome của cái thần kinh thị. Les ménagiomes de la ganglion optique, la tumeur elle entoure le nerf, mais on voit le nerf normal à l'intérieur. Và cái meningome của cái thần kinh thị thì nó xuất phát từ cái màng não, nhưng và nó sẽ chèn ép cái thần kinh thị để chúng ta thấy được cái thần kinh thị bình thường. Les gliomes des nerfs optiques dans l'adénophyromatose type 1, ils sont plutôt de bons pronostics, pas toujours, mais plutôt de bons pronostics. Đối với cái gliom của thần kinh thị ở trong trường NF1 thì đa số là nó có tiên lượng tốt, nhưng mà không phải lúc nào cũng vậy, mà thông thường nó có tiên lượng tốt. Par contre, les gliomes des nerfs optiques ou du chiasma, en dehors de l'adénophyromatose type 1, c'est de plus mauvais pronostics. Ngược lại, nếu mà cái gliom của thần kinh thị hoặc gliom của chiasma không phải trong bối cảnh của NF1 thì tiên lượng là xấu. Voilà, il y a un gliome du chiasma avec une extension vers les bandelettes optiques en arrière. Đây là một cái gliom của da cao thị và nó lan ra cái đường giải thị phía sau, giải thị. Craniopharyngiome, gliome, une autre tumeur un peu fréquente, c'est les germinomes. C'est moins fréquent quand même, les germinomes. Đã nói rồi, cái craniopharyngiome gliom, tiếp theo cái này nữa là cái germinome, thì cái germinome nó hiếm hơn chút xíu so với những cái tổn thương kia. C'est une tumeur du plancher du troisième ventricule qui prennent un peu le contraste, pas beaucoup. Cái khối này nó sẽ có thể nằm ở sàn thứ ba và nó có mắc thuốc tương phản. C'est révélé par un diabète insipide. Có thể nó gây ra và phát hiện trong cái bối cảnh là đứa nhỏ bị đái tháo nhạt trung ương. C'est soit au niveau du plancher du troisième ventricule, soit au niveau de l'épiphyse, soit les deux comme ici. Cái vị trí nó có thể là nằm ở sàn thứ ba, có cái vị trí nó nằm ở vùng tuyến tùng, hoặc nó nằm ở cả hai vị trí cùng lúc. Alors, parfois le diabète insipide, il précède les anomalies radiologiques. Parfois la tumeur elle apparaît 2-3 mois après les premières IRM normales. Cái biểu hiện đái tháo nhạt trung ương nó có thể là cái việc đầu tiên của cái khu này và chưa có bất cứ hình ảnh, do đó một đứa nào bị đái tháo nhạt trung ương cái hình ảnh em ra lần đầu tiên nó có thể bình thường, chúng ta không thấy cái tổn thương nào ở cái vùng đấy, nhưng mà vài tháng sau nó có thể xuất hiện một cái u ở cái vùng trên tim. Alors dans la région épiphysaire maintenant, c'est assez simple. Tiếp theo là cái tổn thương ở cái vùng tuyến tùng thì tương đối là đơn giản. Le plus souvent l'aspect radiologique il n'est pas spécifique. Il y a différents types de histologie de tumeur. Le plus souvent l'aspect radiologique n'est pas spécifique. Cái hình ảnh của về cái triệu chứng học hình ảnh thì nó không đặc trưng để phân biệt là các loại u tế bào khác nhau. Une tumeur bénigne et une tumeur maligne peuvent avoir le même aspect radiologique. Và cái u lành tính và ác tính nó có thể hình ảnh giống nhau luôn. Dans tous les cas, il faudra doser les marqueurs tumoraux, alpha-fétoprotéine, bêta-HCG. Và do đó trong tất cả các trường hợp của u ở vùng này đều phải đi định lượng các dấu ấn sinh học, đó là cái beta, cái alpha fetoprotein và cái beta HCG. Avec deux lésions qui ont un aspect un peu caractéristique. Nếu mà có hai loại tổn thương tương đối đặc biệt, đặc trưng. Et les germinomes qui peuvent avoir un aspect un peu en forme de papillon. Les germinomes, papillons. Cái đầu là cái germinome của cái vùng tuyến tùng thì nó giống như hình con bướm mà nó bay hai cánh hai bên. On peut avoir des tératomes avec de la graisse et calcification. Cái thứ hai là keratom thì nó có thành phần mỡ, có thành phần môi trong đó. Ça va, c'est difficile. Cái bà ổn không? Cái thuốc tổn thương ở cái vị trí này. Allez, courage. Après, il y a les lésions de la lame connerie jumelle ici, en dessous de l'épiphyse. Và đây có một cái tổn thương khác ở cái vùng placenta ở cái bằng mái, cái vùng dưới này. C'est toujours des gliomes. Luôn luôn là cái gliom. Habituellement, c'est des gliomes de la crâne. Và nó là cái gliom của các tóc. C'est des hydrocéphalies, on va traiter l'hydrocéphalie, on va pas toucher la tumeur. Và cái tổn thương ở vị trí này sẽ chèn ép đi, có thất cái não tủy rất là lớn và điều trị cái não tủy chứ không có điều trị cái vùng này.
Après, il y a les tumeurs des hémisphères cérébraux. U của bán cầu đại não. Il y a les grosses tumeurs et les petites tumeurs. Là có hai nhóm là nhóm cái u rất là bự và cái nhóm này là u nhỏ thôi. Chez le petit enfant, c'est souvent des tumeurs malignes. Ở những đứa trẻ nhỏ thì đa phần là mãn tính. Trẻ nhỏ là đa phần mãn tính. Les PNET, c'est comme des méduloblastomes, mais en plus grand, dans les hémisphères cérébraux. Ils sont morts dans les 6 mois d'habitude. Cái PNET thì nó cũng giống như medulloblastoma, thật sự cái medulloblastoma nó nằm trong cái nhóm chung là người ta xếp cái nhóm PNET luôn, thì cái PNET này nằm ở trong bán cầu đại não thì cũng giống như medulloblastoma rất là lớn và tiên lượng rất là xấu, đứa này chết trong vòng khoảng 6 tháng. Sinon, on peut avoir des tumeurs avec des parties charnues et des kystes. Ça peut être soit des astrocytocytiques, soit des épendymomes. Hoặc là chúng ta có thể thấy những cái tổn thương có hai phần nang và phần mô đặc mắc thuốc thì có thể là một cái astrocytic hoặc là ependymome. Ça, c'est une ATRT, mais je ne sais pas spécifique. Typique. Je passe. Cái u mà để tôi đang nói bỏ qua đó là cái nhóm gọi là atypic rhabdoid tumor, atypic rhabdoid hoặc teratoid tumor thì đó là một cái nhóm u vào hai lưu mạch rất là ác tính. Đối với cái hố sâu, nếu mà tôi thấy một cái u giống như medulloblastoma, tính chất là y chang nhau, dưới 3 tuổi thì cho nó là ATT, còn trên 3 tuổi thì nhét nó vô cái medulloblastoma. Cái tuổi nó rất là quan trọng khi mà chẩn đoán với cái khu là trẻ. Alors après, il y a les petites tumeurs qui touchent le cortex, qui donnent des épilepsies. Il n'y a pas de déficit neurologique, il n'y a pas de signe d'hypertension intracrânienne. Ça donne juste des épilepsies chroniques, sévères. Tiếp theo là những khu nhỏ. Đây là những khu ở vỏ não, nó nằm ở vỏ não nhỏ thôi và triệu chứng của nó sẽ là gây ra động kinh, chứ nó không gây ra liệt, nó không gây ra cái triệu chứng khác mà chủ yếu là động kinh nặng. Ça peut être des gangliogliomes où il y a souvent un nodule et un kyste encore pour faire des calcifications. Và có thể nó những khu ở vỏ não cái động kinh này có thể là một cái ganglion, nó cũng có một thành phần nang và một cái thành phần mô nó cũng tương tự. Des dinettes, des images comme des bulles de savon. Và hoặc là DNF thì hình ảnh đặc trưng của DNF đó trên thủ tự nó sẽ là giống như hình ảnh của bông xà phòng. En bulle de savon de certaines dinettes. Đó hình ảnh giống như bông xà phòng, có những cái nang nhỏ nhỏ thì nó là cái DNF. Le traitement est chirurgical, c'est guéri l'épilepsie. Điều trị nó sẽ là phẫu thuật thì sẽ điều trị được cái động kinh. Juste les tumeurs intraventriculaires, rapidement, elles sont faciles à reconnaître. Nhanh qua về cái u trong não thất, chúng ta dễ thấy cái này. Le kyste du pétuscule, le kyste colloïde dans le troisième ventricule ici, spontanément hyperdense, blanc entier, c'est toujours le même aspect. Cái kystoid, một cái nang nhầy trong não thứ ba luôn nó giống nhau là nó sẽ tăng độ độ trên CT và nó tăng tín hiệu trên tế bào, tăng độ độ trên CT. Donc il y a une grosséphalie, une dilatation des deux ventricules latéraux. Và nó có thể gây ra một cái tình trạng não bị giãn hai não thấp bên. Chez le fœtus et le nouveau-né, des très grosses tumeurs hétérogènes sont des teratomes. Ở những đứa trẻ sơ sinh, một cái rất là lớn, không đồng nhất thì nó là cái teratome. Les tumeurs des pétuscoroïdes qui prennent fortement le contraste avec des contours un peu en chou-fleur, c'est des papillomes de fœtus. Một cái u ở trong não thất phát xuất từ phản rất mạnh và nó cái phần dạng giống như cái súp lơ vậy đó, thì nó là cái papillome của các sucroïdes. La sclérose tubereuse du Bourneville, on peut avoir des nodules sous-épendymaires, on l'a déjà vu tout à l'heure, ils peuvent être calcifiés. Parfois il y a une tumeur qui grossit en face du trou de Monroe, c'est l'astrocytome acéluliente. Trong những trường hợp là kiểm sơ cũ là tuberous sclerosis thì chúng ta sẽ thấy những cái chuyên vẹn như cái tổn thương nằm trên thành não thất là những cái tổn thương đóng môn, và trong cái bệnh bệnh này thì nó có thể nó có một cái u, nó là cái astrocytome giant astrocytome nằm dưới subacromial giant astrocytome, nó nằm ở cái vị trí thông thường ở cái tổ muro. Cái tổn thương này sẽ tăng lên, nó lớn lên theo thời gian và nó đi chèn ép cái não người.
Encore un Bourneville, alors il y a des nodules sous-étendus hypercalcifiés, des tubercules corticaux. Đây là cũng một cái trường hợp sơ cũ, chúng ta thấy là những cái nốt trong môi trên thành não thấp và những cái tổn thương cũ của vỏ não. Alors il faut toujours se poser la question, est-ce que c'est une tumeur ou une lésion pseudo-tumorale? Và tiếp theo khi chúng ta thấy một cái tổn thương trong não thì trong đầu luôn luôn chúng ta một câu hỏi, đây là tổn thương u hay tổn thương giả u? Il peut y avoir des lésions infectieuses. Những cái tổn thương ví dụ như tổn thương nhiễm trùng. Ça c'est un abcès qui est en train de se former. Đó là khối áp xe đang diễn tiến hình thành áp xe. La lésion n'est pas hypervasculaire. Tổn thương không tăng tưới máu. L'ADC est très diminué comme dans les abcès, là c'est plusieurs petits abcès ensemble. Cái ADC nó giảm giống như là cái áp xe đang hình thành. Ça c'est une maladie qu'on voit dans le nord et dans le centre du Vietnam, c'est la paragoniniase. Vous ne connaissez pas bien, mais moi j'en ai vu plusieurs cas au Vietnam déjà. Cái này một cái bệnh lý mà nó đặt ở cái nhóm ở Việt Nam, phía Bắc Việt Nam, đó là cái nhiễm du lương. Đó là cái du lương, cái con ký sinh trùng, cái này bệnh ký sinh trùng, con du lương sáng lấp phổi thì ở cạnh ở Việt Nam, giữa Việt Nam và ở vùng phía Bắc. C'est une parasitose qu'on attrape quand on mange des crustacés mal cuits, des escargots mal cuits, des crevettes mal cuites, par exemple. Cái con này là do chúng ta ăn hải sản sống, nó nằm trong hải sản sống. Dans le nord du Vietnam, c'est surtout à la montagne. Ở phía Bắc Việt Nam, ở vùng núi gặp cái bệnh lý này nhiều. C'est des parasites qui vont creuser le cerveau, parfois on voit des tunnels comme ça dans le cerveau. Và trên não cái con này nó tổn thương não giống như những cái đường ngầm nó chui vào trong não này. Il y a souvent des pleurésies, des pneumopathies associées. Luôn luôn là nó kèm theo bệnh lý ở phổi này. Alors là, c'est une lésion de la fosse postérieure chez l'enfant. Đây là một cái tổn thương ở hố sau ở trẻ em. On pourrait penser à une tumeur, mais il y a beaucoup de sang. Vous voyez, ce blanc entier, noir entier de l'étoile. Chúng ta có coi chừng có phải u hay không? Chúng ta thấy rất là nhiều máu bên trong đó, trắng trên cái một và đen trên cái hai sao. Quand vous avez une lésion arrondie avec beaucoup de sang chez l'enfant, pensez à un cavernom hémorragique. Khi chúng ta thấy một cái tổn thương lớn ở con nít và tròn đều có nhiều máu bên trong đó thì chúng ta phải nghĩ tới là một cái sốt huyết trong cavernom. Habituellement, ça ne prend pas de contraste contrairement aux tumeurs. Thông thường thì nó sẽ không mắc thuốc thương phạm giống như là u. Après, il y a les maladies de la substance blanche, comme l'encéphalomyélite aiguë disséminée. Và tiếp theo những tổn thương khác chúng ta phải phân biệt, ví dụ như cái ADEM. Habituellement, il y a plusieurs lésions de la substance blanche, il y a peu d'effets de masse. Trong ADEM này nó sẽ có rất nhiều tổn thương ở trong chất trắng, nhưng mà nó không có hiệu chống chỗ. Peu de prise de contraste. Có thể không có thuốc thương phạm. Sur une atteinte médullaire. Nó tổn thương xuống tới cái tụy nữa. Et ça s'améliore sous corticoïdes. Và nó đáp ứng tốt với corticoïdes. C'est souvent après une infection virale ou après une vaccination. Thông tin cái này thì thông thường là sau nhiễm siêu vi hoặc là sau trùng ngừa thì cái ADEM này. Donc lésions multiples de la substance blanche avec peu d'effet de masse, peu de prise de contraste. Pensez aux lésions inflammatoires comme l'ADEM. Nếu chúng ta thấy nhiều tổn thương chất trắng, không bắt hút tương phản và không có hiệu ứng chống chỗ thì chúng ta phải nghĩ đến tổn thương viêm nhiễm, ví dụ trong trường này là cái ADEM. Voilà, c'est facile de tumeur de l'enfant. Dễ mà, u não ở trẻ em rất là dễ. L'idéal, c'est de pouvoir faire l'IRM avec l'ADC, la spectroscopie, ça oriente un peu aussi. U não đối với em thì lý tưởng thì chúng ta phải làm cái ADC và làm cái spectrum thì kết hợp với để chúng ta có những cái chẩn đoán. Question? Các anh chị có câu hỏi nào không? Quelle est votre expérience au Vietnam? Vous avez les mêmes types de tumeurs? Au Việt Nam, parce que trong chúng ta là nhận qua service chirurgien, je fais des diagnostics et après ça c'est transfert de d'autres. Mais je pense que c'est le même. C'est
Và nghe xin chúng ta nghỉ 15 phút.